2 ngày kia nữa luôn, 3 ngày. Cái ngày của Mexico, the day of death. Thì mình sẽ bắt cóc xì tay xác chết. Rồi bắt đầu thôi. Dùng toner để rửa mặt nha. Bước đầu tiên mình sẽ dùng toner của Garnier có chứa nước hoa hồng để rửa mặt. Sau đó sẽ che khuyết điểm mắt bằng Maybelline Age Rewind Concealer. Quyết rồi. Cái hũ này là mỗi lần mà rửa cọ xong á, xong dắt lên rửa phơi cho mình để cái clean. Xong mình lại có một cái hũ khác để đựng cọ dơ. Ok. Thêm cắm lên gió là cọ dơ cắm lên kia. Asian people. Mình dùng bảng màu của EYN màu Sandy Shores để làm nền cho mí mắt. Sau đó dùng bảng màu Overtake của Basee, chọn màu nâu có nhũ vàng để làm điểm nhấn cho đuôi mắt. Màu nút đầu tiên trong bảng Overtake được dùng để vẽ line dưới cho mắt. Sau đó tiếp nối là quay trở lại với bảng màu EYN màu đỏ Hot Sauce để vẽ liner. Tiếp tục dùng màu nhũ số 2 của bảng Overtake Basee để làm highlight cho đầu mắt. Sau đó nâng tông eyeshadow bằng màu Chocolate Shuffle của EYN, làm cho tông mắt trông đậm hơn và phù hợp với concept của ngày hôm nay. Sau đó mình sẽ kẻ eyeliner cho đuôi mắt thật dài, bởi vì hôm nay mình đã đánh mắt đậm cho nên đuôi mắt dài sẽ làm cho đôi mắt trông to hơn. Sau đó là gắn lông mi. Quá trình trên video nhìn trông có vẻ đơn giản, nhưng thật ra mình đã tốn rất nhiều thời gian để chỉnh sửa và cắt bớt lông mi cho ngắn lại. Nhưng cuối cùng cũng đã có một thành quả không quá tệ. Tiếp theo là Tight Line Waterproof Mascara của IT Cosmetics. Sau đó mình dùng Crystal Tear Glitter Eyeliner của Tony Moly, chấm 3 điểm từ đầu mắt ra phía sau để làm điểm nhấn cho đầu mắt. Tiếp theo là Tattoo Brow của Maybelline, màu Medium Brow để vẽ chân mày. Đây là sản phẩm vẽ chân mày mà mình ưng ý nhất, vì cọ đi kèm rất dễ dùng và màu lên rất tự nhiên. Để cho thuận tiện hơn, mình đã yêu cầu bạn nữ mang theo màu foundation của bạn ấy cho tiệp màu da và dễ chịu hơn với chất foundation quen thuộc. Đánh khói mũi bằng bảng màu mắt của W7 màu Touch để làm cho sống mũi cao hơn. Mình dùng cọ lớn để đánh powder lên xung quanh mặt, làm cho làn da trông có vẻ mịn màng hơn. Để tạo ra điểm nhấn cho khuôn mặt, mình đã dùng 2 hình xăm dán nhỏ ở 2 bên má và cũng rất dễ tẩy rửa. Sau đó đánh một ít bronzer lên phần mũi để làm cho mũi trông cao hơn. Đánh một ít ở vùng xương gò má để tạo hiệu ứng highlight. Dùng dưỡng môi của Buzz E để làm mềm môi. Sau đó dùng màu Step and Go của Basee. Đừng vội sửng sốt về màu son đỏ chói, mình đã dùng màu mắt Chocolate Shuffle để đánh lên môi, làm cho môi trông lì hơn và cũng để tiệp với màu mắt. Đánh rồi. Không sắp. Duh.